bà ơi bà, trao yêu bà lắm, chắc bà chăm mọc xanh xinh mai, trao yêu bà, trao bàn tay hay trao quần, lời trao biết bà vui. Mẹ ơi, mẹ làm gì vậy? Mẹ đang bắt ngô. Nhi có thích ăn ngô không? Đó. Thế hôm nay mẹ luộc ngô cho Nhi nhá. Được. Mẹ làm sữa ngô cho Nhi uống nhá. Được. Nhi đang đói lắm rồi. Con đói lắm rồi à? Được. Con lên nhẹ nhé. Vâng. Em sửa xe à? Đúng. Xe của em bị hỏng cái gì đấy? Đó tái màu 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 màu. Để em sửa xe đi nhá. Dạ. Em sửa xe cho nó hết bị hỏng lốp đi để em còn đi nhá. Dạ. Xong rồi em đèo mẹ đi chợ bán hàng nhá. Dạ. Xong rồi cho bà đến nhé, để nấu ăn ngon kìa với nhé. Vâng. Con sửa xe xong rồi không còn bánh, không còn tái đâu nữa. Thế à, em siêu thế. Em sửa xe xong rồi thì em đi nhá. Được. Con tò bé bé nó đậu tành tre, đi không hỏi mẹ biết đi đường nào. Khi đi em hỏi, khi về em chào, mẹ em chúc chim mẹ có yêu không nào. Hello, bạn đi hát hay quá. Mẹ ơi, con đi chợ đây. Vâng, em đi chợ bán hàng đi nhá. Con phải cho đồ ăn cho bà rồi. Đúng rồi. Đến với chạm xe. Đâu rồi, em đi chợ bán đồ ăn chưa? Sẵn sàng. Chào à. Em bán món gì đây? Em bán bó Trái tim à? Phải trái tim không? Bán cho tôi với. đây, bán tôi màu hồng. Bán cho tôi màu hồng nhá. Yêu quá. Cảm ơn nhá. Dạ. Em có gì đây? Em không đi bán hàng nữa à? Nó chưa chọn mẹ. Vâng.
xong rồi. Sẽ hết rồi. Đang bắt lợn được rồi. Bóc ngô à? Bóc ngô cho khủng long ăn à? Hay cho chim ăn? Khoanh chân vào con, hay ngồi đây. Cho khủng long ăn. Rồi, khoanh chân vào. Thế. Rồi, nào. Rồi bóc đi. Thế con bóc nào. Bóc này nhé. Cứng rồi. À, bóc này cứng này, thế bóc này không cứng. Không. Đây là con bóc. Bóc nữa. Con bóc nhiều rồi. Thế á, thế bà bóc nhá. Dạ. Cho khủng long ăn này. Khủng long ăn biết được mà. Đấy, con bón cho em, con bảo đi, bảo em ăn đi. Em ăn đi.
đây là đang ăn được rồi. Hết này thế này. Cái út trên này cái sẽ lông. Con xem nữa đi. À, cho con xem á. Ừ. Xin nhờ vào. Đây là bạn. Bà ơi, bà đang làm gì vậy? À, bà đang rót thạch đi con. Thạch á, con muốn ăn thạch. Có, tí nữa con ăn nha. Vậy. Thấy chưa? Không được đâu rồi đấy. Bà đang làm việc. Không cho vào đây đâu. Mẹ ơi, con đang lắm á. Thế à? Con ăn đi nha. Ôi là trời. Hãy đua sát vào. Trời ơi là trời.
Ngủ ngon lành à. Ừ rồi. Mẹ ở nhà với cháu nhé. Ừ. Không đi chợ đã. Mẹ ở nhà ngủ nha.
nào ấy. Em ơi, chị cho cái ống hút này. Lấy Nhanh hết bây giờ đi.
mẹ ơi. Con gà đẹp. Chạy nhanh quá. Chạy nhanh quá. Chạy nhanh quá. Em chạy nhanh ra đón mẹ. Em ngủ dậy đâu chưa? Ngủ dậy lâu rồi. Em ngủ ngon lâu không? rồi. Em chưa phải đi rửa tay á. Em ăn cái ngô đây này. Em ăn ngô à? Em ăn ngô đây này. Em rửa tay xong chưa? Vậy kiểm tra nào. Thành rồi. Em đi bán ngô tiếp đi. Này con ăn nó đi. Không ngon nữa đâu. Con không ăn nữa á? Đâu á? Ừ. Không, em bỏ cho bạn ăn thôi. Nè. Nào. Đấy. Đấy. Rồi. Ừ. Đấy. Không được nói như thế. Này được đâu nhé. Vâng. Đi bón cho con thỏ ăn à? Chị bón cho em ăn nha. Em bón cho mẹ miếng nào. Ngon quá. Em ăn ngô một tí mẹ lấy sữa ngô cho em uống nhá. Đấy. Hôm nay bạn đi ăn hết mấy bắp ngô rồi? Đi ăn mấy bắp nhỉ mình? Ăn được một bát. Một bắp á? Hai bắp. Hai bát mẹ ơi. Bạn ăn được 2 bắp à? Con làm bạn thỏ ngã rồi. Không trời ơi. Nay em cho bạn cùng long ăn chưa? Chưa. Ăn rồi. Ăn rồi á? Em cho bạn cùng long ăn món gì? Món nô cậu chim. Món ngô của chim à? Đi rồi. Nè. Quay cho mẹ ăn. Đấy, ra đây. Vui lên nè. Vui lên nè. Ai dạy Ôi chim ôi. đấy? Ôi ôi. Ngã nhá. Cười sắc cái đi. Ai dạy siêu thế nhỉ? Như là 5 đầu ngón chân. Đi lên đi mua rồi mua cho bà mẹ lê nhá. Tita tita. Tita tita. Ăn cái mát à? Tita tita. Ui mẹ đi bằng Sữa ngon quá. kéo nổi con để cái bạn cầm cho nó đây. Uống cốc nào? Để uống nhỉ? Đây uống của con đây. Con ngồi hẳn hơi rồi. Đấy. Rồi. Ôi giời con mẹ. Ăn cái con này linh tinh quá. Nè. Yeah. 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 Cảm ơn mẹ. Uống đi con. Ngon không con? Ngon quá. Giữ tay con. Đấy đúng rồi. Thơm quá. Ngon quá bà. Ngon. Ngô này nó thơm mà ngậy. Và thơm đấy mẹ. Vâng. Ngon quá nhỉ nhỉ? Em thấy ngon không? Mẹ hôm nay em ăn hết mấy bắp ngô này. Uống hết một cốc sữa nữa này.